Make up 6 chữ V. Quá là đơn giản luôn. Quá là điều bình thường luôn. Đầu tiên là hai bên mắt. Tiếp theo là hai bên má. Thêm một chữ V ở mũi nữa. Lẽ ra là cái cuối ở son môi. Tuy nhiên thì mình sẽ đổi xuống cằm. Giờ chỉ phải tán ra thôi. Dòng son mới của nhà Colourkey. Mùi thơm như mùi trà sữa luôn. Son môi cũng là 6 hình chữ V luôn. Bạn mình tin rồi. Mọi người cứ làm theo như trên video nha. Giờ chỉ cần tán ra thôi. Xong một lớp. Lớp thứ hai mình sẽ đánh ở bên trong lòng môi. Màu son quá đỉnh luôn. Tính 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 hoa gái. Bàn kịp tính thân mưa đang rơi. Lòng bỗng như trời vang.